cuối cùng là chắc rồi. Trước thì éo dịch
còn đôi mắt phải điệu đà. Tính em thiệt thà, chất phát không điều hòa. Nếu ai thương em thì xin chớ có lèm bèm. Quá lâu rồi không 1-0 nhé. Đi mẹ. Lỗi Việt vị. Một phút nữa gì ạ? Bao nhiêu năm bông ba em đấu tranh cho cái chuyện người ta. Thiên hạ chỉ dèm pha mặc kệ em cứ xong pha từ nhà. Nơi đâu đang yêu em thì sẽ có một điều lo. Dàn đôi tay ta ra là anh em không ra. Bao nhiêu năm bông ba em đấu tranh cho cái chuyện người ta. Thiên hạ chỉ dèm pha mặc kệ em cứ xong pha từ nhà. Nơi đâu đang yêu em để sẽ có một điều lo. Dàn đôi tay ta ra là anh em không ra. Này không chạy đi cho nó thử cái à?
Không mẹ vãi cả lồn gay à. Vì cái nào nó tình hơn à. Nào mình chơi không biết đâu. Đi. Mày đâu, mày vừa xong tao mà. Đi rồi. Rồi. Thấy chưa? Mày chết bố mày rách. Tao thấy ở đâu như bạn hết rồi. Xuống như vậy chúng ta hết. Nhiều nhanh. Chúng nhanh hơn. Quất 5 viên thì vãi cả đốt cỏ nào. Mình muốn giúp con nào là ôi là trước mà ôi dạ không thấy nhiều vì sao anh phải
Thâu được rồi. Đây để cho nước ở trong đấy thôi, nó ra thâu được. Để đây không? Bóc à? Trời ơi, cái quà là cái đấy rồi. dòng sông xưa tiến đưa thuyền anh mà tháng năm không quay lại. Người lên kinh thi đỗ trạng nguyên, sao lỡ quên về xưa. Chuyện đêm mưa rơi ánh đèn dầu, siết chặt nhau ta ước hẹn. Rồi nắng sớm xuyên qua rèm, bên dòng sông ai tiễn ai. Không kiêu xa nơi cung đình xa hoa, ai du ta lạc chốn hồng trần. Cơn khoan mưa qua gánh trăng đêm rằm. Ngọc giá cô nhân giờ khuất lối, buồn yêu thương chẳng nói một lời. Theo hương hoa về mãi nơi cuối trời. Kia héo hon vì ai người dưới trăng.
hãy giả vờ quên tên em để em thứ tha cho bản thân vội vã, cho trái tim em nơi này. Em yêu vội thế, cứ thích buông lời trêu đùa, chẳng biết đâu thật là ngọt ngào hay lừa dối. Đến bây giờ sau cơn mê em mới thấu ra trong tim anh lâu nay chỉ toàn dối gian. Đêm nay bật khóc biết cho điều người sai lầm, đánh mất đi bản thân vì nhiều điều anh từng nói. Hãy giả vờ quên tên em để em thứ tha cho bản thân vội vã, cho trái tim em nơi này.
lại thành đô. Anh có thương thiệt không? Đừng có dài dòng cho em đầy lòng ngóng chờ mong. Em nơi miền quê có tấm lòng son sắt thật thà. Đừng đem dối trá em thương quá rồi lại đi xa. Kia lúc ngoài đông giờ đã trổ bông. Thương em thì không sao cứ dài dòng. Mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng. Anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Anh yêu Khanh như biển yêu san hô. Biển không san hô, biển vẫn san hô không biển hết gì đâu. Nhà em có đất với có ruộng, việc cơm áo gạo tiền anh khỏi lo. Tía của em là ông chủ hội đồng, nếu mà thất nghiệp về thu lúc bỏ kho. Vườn nhà em cây trái thì xum xê, còn người làm trong nhà đứng không xuể. Cưới em về anh không cần làm rễ, cái xây cái biệt phủ để em rất chăm về. Dưới chỗ em tuy là nơi dân dã, nhưng mà sống cuộc sống của thương gia. Em đã ưng là tía má sẽ gả, nên anh đừng ngại nó ba má qua nhà. Rước dâu xa từ đây lên thành phố, anh yên tâm tía em lo mâm cổ. Thấy vậy thôi tía má em dễ tính, xuôi gia hai nhà chắc chắn sẽ đậm tin. Kia lúc ngoài đông giờ đã trổ bông. Thương em thì không sao cứ dài dòng. Mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng. Anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Thương là thương nhiều không, có chuyện chi cứ phải lòng vòng. Em là em chờ mong, thương mỏi mòn anh có biết không? Chờ ngày anh bước sang, thư tính truyền trầu cả mối mang. Đôi lứa ta đẹp duyên, ta má làm đám cưới lên. Trời sinh ra kiếp má hồng, người hai bên nước giữa dòng. Tình đời đừng trong phần người lòng đông nước mắt lên trong. Tuổi xuân sớm nỡ tối tàn, trời cao sao quá bé bàng. Bằng phần hồng nhan chẳng được như thơ khóc hương tình ta. Dòng sông bên nước lững lờ, vì sao ai quá hững hờ. Dù đò sang sông còn lại bên cũ vẫn ngóng vẫn chờ. Trời từ bao nhiêu lá vàng, lòng anh thương em vô vàng. Hãy để anh lâu rồi để anh mi nói lại tình ta. Bên nhau từ bao nhiêu nỡ đoan tuyệt tình anh bước đi theo người. Cố yêu giữ bao nhiêu chỉ nhận được cố yêu, mà lòng anh vẫn còn thương chẳng phải người. Nặng tình anh không phải yêu thương người theo gió mây, chỉ lòng có xoay tâm tình mà có đường đâu. Cớ sao nữa đây lòng người vội quen hết duyên đầu, người quay bước người chẳng tiếc thương duyên anh sầu vương. Em mang tình anh trao ai nơi đây nhụy tàn hoa phai, tình này anh đã chót lỡ yêu ai mà yêu ngàn đời sẽ đâu phai. Thương em giữa dòng bơ vơ thân em chẳng được như mơ, thì về nơi xưa nơi đây có anh hai ta cùng cầu nỗi nhớ. Trời sinh ra kiếp má hồng,
12 bên nước giữa dòng tình đời đừng trong phần người lòng đong nước bóng trong tuổi xuân sớm nỡ tối tàn trời cao sao quá bé bàng bằng phần hồng nhan chẳng được như thơ khóc thương tình ta dòng sông bên nước lững lờ vì sao ai có hứng hờ dù đò sang sông còn lại bên cũ vẫn ngóng vẫn chờ trời thu bao nhiêu lá vàng lòng anh thương em vô vàng thành để anh lâu rồi để anh mi nói lại tình ta. Quá cái gì nó con em thì con mẹ. Để xa nhau em nói rằng là sẽ mãi đợi anh trở về cùng nhau vun đắp hai mái đồng xanh mà bây giờ vẫn đau thương còn nói nhưng em đâu rồi chỉ còn lại bao nỗi nhớ cùng quá khứ vẫn vương thôi ở bên người đều rằng đời em có được như ý hay chỉ đem dạy cùng bố bức tường thắm vang dọc lệ hoang mi cha thương này còn nhiều cực thực chẳng thể cho em hạnh phúc cố gắng bên nhau thêm đừng khóc và vẫn ngại trong ly tình anh trao ai nơi đây nhụy tàn hoa phai tình này anh đã chót lỡ yêu ai mà yêu hẳn đây sẽ đâu phai nhìn em dừa dòng bơ vơ phần em chẳng được như mơ thì về nơi xưa nơi đây có anh hai ta cùng khâu nỗi nhớ trời sinh ra kiếp má hồng 12 bên nước giữa dòng tình đời đừng trong phần người lòng đau nước bóng trong tuổi xuân sớm nỡ tối tàn trời cao sao quá bé bàng bằng phần hồng nhan chẳng được như thơ khóc thương tình ta dòng sông bên nước lững lờ vì sao ai quá hững hờ dù đò sang sông còn lại bên cũ vẫn ngóng vẫn chờ trời thu bao nhiêu lá vàng lòng anh thương em vô vàng thành để anh lâu rồi để anh mi nói lại tình ta trời sinh ra kiếp má hồng 12 bên nước giữa dòng tình đời đừng trong phần người lòng đông nước bóng trong
Mẹ đã gấu lại. Ê. Thôi thôi. Em niềm tin vào bản thân đấy. Không tỉnh táo. Phép tin. She want my body, her body doesn't feel like the same for me. She said come to me, she tell me say I can make you come to me. And I like you, and you know they got nothing to do. Like for me, she tell me say baby she want rock for me. She want my body.
Bố ăn dầu cuối ba cho bạn bây giờ cuối gì nữa cái áo à đồ chạy đồ quảng cáo đó rồi bạn cố lắm mình nhớ tin nó là cái ăn đề đấy ôi chiều ơi nó có qua nước này nó có qua nước này nó qua nước này nó bây giờ tàu bán nó mình thấy ai rồi đấy mai lại tại từ đâu rồi bắt phải đăng nhập phải có cái iPad xác nhận nào rồi chết cái bãi đâu phải cái đâu là người kia nó đặt cái iPad hả? chạy ơi nó ở trong cái này chắc chắn ai cũng không tôi nghĩ là được rồi rồi nó ở trong bao tay này ăn nhiều lắm thì mẹ nó vớt đó nhỉ
tắt đấy nhỉ. Đó là Chẳng một ai mà rồi chẳng ai. chưa. Ông còn đã chưa biết em ông có ông chụp ảnh chứ không có ông chụp ảnh. Thôi kìa. Ôi bạn chụp nó bạn xem rồi. Mọi người thôi. Kìa ơi, cái này. Ôi. Ôi, mũi kim chật bẻo.
Tôi quay lại kia rồi, quay lại. Không phải bộ. Lại chưa mà cái tao chơi bắt câu phải luôn đây cháu cái tao của tao chứ không người sẽ vẫn mua luôn rồi rồi hai thôi không tay không tay người thì sẽ tạo một cái lên bên kia chưa lên mình nào Ui, tao đá đi mà Gì đó, sao mày đá đi Tao đá đi, quả đi, đá 4 mày kéo lại qua cơ anh nói Tao kéo đúng thì mình có lập ra của nhá Tao kéo vào đâu thế rồi anh mất tâm xa ôi nơi này lòng chưa thế hôm nay anh nhận chưa phải nói anh đang một người yêu why nào anh không đến tôi trái tim tôi nào phải không biết thành ra tôi nói xa xăm bên này anh sống không vui bên anh mới quay trời ơi thương anh quá anh ơi tôi mong anh mãi yên vui và sống được trọn trăm năm tất nhiên là khi chia tay tôi cũng buồn nhiều ngày trôi nằm ôm gối thế những người có đâu hay người mất nhiều là ai là anh chẳng phải tôi
người hãy nhớ dù có không giữ thì mất đừng tin. Xa tôi ngỡ sau này khi chia tay không thể quên đi bao nhiêu nhớ thương về anh. Đâu khi chia tay cách hai nơi chỉ dăm 3 tháng thôi tôi đã quên sạch rồi anh ơi. Tất nhiên là khi chia tay tôi cũng buồn nhiều ngày trôi nằm ôm gối. Tất nhiên là khi chia tay tôi cũng buồn. Tất nhiên là khi chia tay tôi cũng đau cũng buồn ở trái tim. Na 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 na. Nổ rồi thôi nên nó một chín nữa. Tại vì sao đau lần như vậy bao nhiêu bao em trong tim nó ngàn lời ở bên kia thì có ai đợi chờ ai cho tan nỗi nhớ người kia mong chờ có sau lưng cả bầu trời kia hoài hoài giữa trong lối cô lại chọn yêu ai ấy trong tim con mong ai dần giữa mình thôi anh mong biết ở bên kia phố ai đợi chờ ai trong ngàn nỗi nhớ một người đi người kia Thêm cái tôi đây chỗ này. sau lưng cả bầu trời kia quay quay giữa trong lối đi về cô đã nay chọn yêu ai ấy trong tim con mong ai dần dần giữa mình thôi cô đơn trong thành phố này lang thang đi tìm hạnh phúc Mình sư mình đó.
Xếp là xong được tay vẫn trên mà. Em được đưa vào trong từng mối yêu thương và liền vang. Hãy chúng ta chỉ cùng giờ cười gì. Nhưng đâu biết rằng đêm nay sáng trời vì trong ngoài kia đã ghi tên cho em được về với một tình yêu mà em vẫn nằm ngoài. Gió cuốn nắng
that's what divorce is. Right. You don't see me wearing a leather, do you? No. He's back to cotton. I'm not even sure that's back to gold. cotton. Yeah, right. No, it's not gold. Right. So you have the kids and you go down to the Comedy Store. Yeah. And, So what we would do, they started being on film and and filming this stuff with me. What happened? One night, Paulie comes in. Now, I'm looking at Paulie at the Comedy Store since he's 12 years old. Right. So he gives me a hard time about it, and he says, Dice, get your fucking kid out of the Comedy Store. Oh. Because of... And this is, and my kid was right there, and it's my younger one. Yeah. And at the time, he was 10, and I know Paulie's there his whole life. I go, so now I get in his face, because now he cursed in front of my kid. Right. And I know that sounds funny coming from me, but I don't make it a habit. Right. They know what I do as a performer, but they know at home that's not what I'm about. And I get in his face, and I'm saying, Paulie, this could be very bad for you right now. And you're thinking this is hypocritical because Paulie grew up at the Comedy he grew up Store. there. He's telling me. How come this ain't on tape? Yeah, he's telling me. The cops are going to come and close the Comedy Store. I'm going. If the cops see my kids with Dice, they're not closing anything down. Right. There were no cops. The SWAT team's not showing up at the Comedy Store to close you down because Dice is filming his kid beating up another comic. Right. Which is funny. You know. So we had a little thing, and I went around saying, Paulie hates children. And now are you at odds? Yeah, with we him? made up. Oh, you made up. Yeah, everything's fine. Right. All Yeah, right. everything's fucking but beautiful. there are no cameras. Paulie's Only you got can a wind me up. show, I said I'm not going to get wound up. videotaping. No, because now I'm getting mad again over that. Well, because that is insulting to you. Yeah, How would you feel if somebody Well, said your something kid's about your there, kids yeah. right in front of you? It's like you're it would've left been no tough. choice but Right. disassemble that person. Yes, Gary. While you're on it, I guess while we're talking feuds, you should probably ask about the Jay Moore feud. Yeah. Now, what's going on with that? You feud with the comic Jay Moore as well. Don't Why you? would you want to make him more famous by feuding with him? Well, he. Why would you pay him any attention? You know what? There's too much going on here to talk. We took care of that. And, You're over. That's over. Yeah, I haven't even heard of know- him since that day. Well, but I I'll know- tell you something that did happen with that little jerk off, right? Right. Because he was on Asshole and Opie's show. Right. Right. See, Now, that this was a is show- what I but this that is was what a I show was you mad used- about Yes. with you because I had to do that show because I wasn't doing this show, so I had no choice. Right. And I actually what happened was What was your impression of those two characters? Well, you know what? Don't make me mad now. Not yet. Don't make me mad now with them. You know what I mean? Number one, actually, I think Anthony is, he's a talented guy. He should have just been a comic, in my opinion. Opie is a zero in the game of life. Right. In my opinion, he can't get on the air unless he's got a bottle of bourbon in his fucking hand. And if he ever stands toe-to-toe with me, he's going to know what I'm talking about. So there was He's bad going to have a blood there. fucking problem he can't handle. Right. That's what I'm saying. And I never liked him from the beginning because he was a cocksucker, and he's more insecure than any male I've ever met in my life. That's who he is. And they've been trying to... Let me tell you something. They had a show... See, you were on in the morning, which I wish I could have been on your show. Right. See, that was something I wanted to do. I'll just lay it out for But my the point kids. is, I you had to can't lay do a- shows. You're a comic. You No, would do but their this is- show and other shows. but I had no problem with it that. It wasn't about that. But What I was- was getting bashed, I You- assume. You don't know what was going on. No, I didn't bash you. You didn't? I would say to them, don't make me go on the other guy's show. Right. That's how I would do it. But what was going on at home, when Max hit 10 years old, Right. my oldest son now, he said to me, he goes, Dad, why don't you do The Garden again? Because at that time they were airing a lot of HBO specials from The Garden. Right. So I said, Max, we're doing great. I'm headlining the Venetian in Vegas. We're doing great. I just don't do that kind of thing anymore. Right. So that night, I go to the Comedy Store, and this producer that used to do the Comedy Awards, which I don't even think is happening anymore, Right. never even invited me on the show. And when that show started, I was doing 20,000 seats a night. But because he didn't like me, he didn't even have me as a presenter, anything. Right. And so I go to the Comedy Store. This is the night Max goes, why don't you do The Garden again? I go to the Comedy Store, and I'm hanging out with this comic, Jay London. And that night, they were actually having the party for the Comedy Awards in the main room of the Comedy Store.
So now this guy gets out of his car. Jay Moore. No, this tub of shit, George Slaughter, Okay. the producer of that show. Yes. This fat fuck who told my publicist, I told Dice it would never work with him. I never even met the guy, but I knew where he lived. He lived around the corner from me. I said, tell him to walk to the corner and see the house that could wrap around his 3 times. I go, tell him how it didn't work then, this cocksucker. Right? So anyway, I see this guy, and then I start talking to Jay again, and he goes, I could write a page on the look you just gave that guy. You know? Right. So now I go home, and I don't make my house a shrine to me. You know, I hang certain things up, and one of the things that were hung up was the one sheet from when I did the garden in '90. Something you're proud of. Yeah, a metal sheet that the New York Times ran. Right. So I'm angry about, you know, what's going on. I'm angry about what's going on in my relationship at the time with my wife. And I go in the bed, and I'm pacing around like an animal, you know, and she wakes up, and she goes, everything all right? You know, I go, count my words here. I go, in less than a year, I'm on stage at the Garden. I go, that's what I'm going to do. I owe it to the kids. Because it gets to the point you don't want to just talk about what you did. You want to know? show them. You wanted to share your success with the kids. Yeah, and show I wanted them to see it because I believe that you're the role model for your children. And if you show them how hard you work, that they're going to take that in their life. You know, and hopefully that they'll see what it takes to accomplish anything they want to get to. So I put a plan together, which is well, I got to record a new album, which I did. See, if I had a father that worked as hard and made all that kind of money that you did, I would just sit back and go, you know what, let this guy work, and I'll just collect That's why he's telling him to go do the garden, pick up some That's more right, money yeah. for me, Dad. Keep going, Dad. But Right. I think you understand what I'm getting at. I do. So I I'm got to making a work joke. on the whole thing, and now these guys. I hear this guy Anthony is just going on and on about me, and I did the show like one time, and it was amazing when I walked in. You want to talk about intimidation? This Opie. Oh, see, this is what I mean about anybody doing anything for money. A guy that would actually call himself Opie, other than his real name, to be on the air, like to say I'm an Opie. I mean, when you see an Opie, you're going asshole face. That's who you are, asshole face. So things were not good between the two. No. Right. This is so I start doing their show. Yes. And what happens with their show because nobody would go, no comics worth anything would really do that show because they wanted to be on your show. Right. It's like Letterman and Leno type of thing. Okay. Now, I didn't care because me and you were fighting. We weren't. What am I going to do? I got to go on their show. Understood. But their ratings start going up. And they even used to thank me for building their show because they had nobody doing their show. Right. They had Jay Moore. Who's Jay Moore? He's not even like a real person, Jay Moore. You know, who the fuck? Even now, he's had like 10 shows on TV. Nobody knows him still. There are just certain people that don't have that X factor, that just don't stand out. They don't go over and let me tell you something. yeah. They used to go nuts about you. Right. They go out and fuck. This guy would call me at home, fucking Stern this, fucking. I go, you know what? No matter what you say, he's the biggest guy. You know, take it as a you should. Hands down, he's the biggest guy in radio ever. That's it. I That's go, the way it if I goes. hate his guts, makes no difference. He's the biggest guy. So why would you fuck with that? Right. Especially when you have the same boss. Especially Okay. when you doing my whole act. All right. All right. Yes. Yeah, okay, You know, yeah. and a bad version of it. Right. Okay. So now what happens is I start doing the show. The audience, New York gets hot on me again. And to make a long story short, I do the Beacon Theater and the Garden in the same week. I did 13,000 people at the Garden the last night of the World Series. My wife brought the kids in, and what was funny is my youngest, you know, he couldn't watch the show. Right. But just to feel the whole thing of coming to New York, Daddy's doing the Garden, and she allowed him to see when I walked on and the whole crowd got up. And my quite a moment. 10-year-old, Yeah. Max, watched the entire show. That's great. You know, and, we let him do, like, what he felt he should do. And he's a pretty bright kid, so he knew when to walk out. And but, I mean, it was just an absolute, incredible moment in our lives. But what happened, what really made me angry with this guy, and because when anybody fucks with my kid, that's it for me, forever. What happened? That's just the way it is. And that's rightly so. A day before the Garden, Max came on the radio with us. I okay, see, yeah.
And they made a problem right off the bat. And I didn't know what the problem was. He's going, Anthony. And Anthony, the asshole, all he does is dice. You know, so it's like when I'm on the show, I'm talking to Dice. Hey, yeah, I'm over